các bạn, hôm nay mình sẽ nấu món bún bò Huế ha. Thì đây là cái bò bắp, bạn thấy những cái bóng bóng nhớt nhớt đây nè. Mình lấy dao mình làm cho nó sạch hết đi ha. Rồi sau đó mình rửa cái bò bắp này với nước muối ha. Rửa cho sạch ha, để chờ mình chuẩn bị mình nấu bún bò Huế ha. Bạn bắt cái nồi lên ha, bỏ vào một chút dầu ô liu. Khi dầu nóng mình cho thịt bò mình đã sắc sẵn như vậy nè. Mình sắc cỡ nửa yên một miếng á. Có nhiều người họ để nguyên để họ nấu rồi sau đó họ sắc, nhưng mà mình thì thích sắc sẵn rồi nấu luôn, nó xếp được nửa thời gian. Ở đây không có ai có thời gian mà nấu cái nồi mà 3-4 tiếng đồng hồ đó, cho nên mình sắc cái này kể như cái miếng đó mình rửa sạch với là rượu cooking á nha, rượu nấu ăn á, rửa sạch xong rồi cái mình sắc từng miếng ra như vậy nè, nửa in ha. Xong rồi nước bắt đầu dầu nó hơi nóng, mình sẽ cho cái thịt bò mình sắc rồi đó vào mình xào sơ, cho vào mình xào xào để không nó dính dưới đáy nồi nha. Cứ xào cho nó săn cái thịt lại, rồi sau đó mình mua sả cây đây nè, mình cắt ra làm hai, cỡ 8-9 cây sả đó, bỏ nó vô mình xào chung với thịt bò. Ok, bạn xào cỡ 6-7 phút, bạn thấy nó săn như vậy á thì bắt đầu mình đổ nước vô mình nấu nha, lửa cỡ 7-7 rưỡi nha. Nó săn như vậy đó, bắt đầu mình đổ nước vô. Sau khi mình đổ nước vô nó sẽ như vậy nè. Cái này là mình nấu trong vòng 5-6 tô ha. Rồi bạn sẽ để vào đây một chút xíu muối ha, một chút xíu thôi, cỡ nửa muỗng cà phê muối thôi ha. Sau đó mình bỏ vào hai nhánh gừng ha. Mình nấu nó trong vòng 1 tiếng, tại cái bò bắp này nấu rất là lâu rồi, cho nên mình nấu trong vòng 1 tiếng, mà cứ cỡ 15-20 phút mình xuống nó sôi á, mình vớt bọt nó mình bỏ đi nha. Ok, bắt nước lên để mình luộc bún ha. Mình mua cái loại bún này nè, cái loại ông già quê hương mà chữ S lọt á, tại vì bún bò mình phải ăn cái cọng nó lớn hơn nha. Đó, mình mua cái loại này nè. Bạn thấy nó ở 15-20 phút sau bạn thấy nó có bọt, bạn cứ vớt đi ha. Cứ nấu trong vòng 1 tiếng trước, tại cái này đó ít lít cũng 1 tiếng rưỡi 2 tiếng bò nó mới mềm, tại vì nó có gân á, cho nên nó sẽ lâu. Mà mình cứ nấu trong vòng 1 tiếng hoặc 2 tiếng, mình cứ thấy nó sôi, nó cứ có bọt thì mình cứ vớt bỏ đi nha, không có gì hết. Nước sôi mình bỏ bún vào. Nước sôi giờ là mình bỏ bún vào mình luộc nha. Tại cái bún này nó cứng á, nó bự hơn á, cho nên mình luộc lâu hơn cái bún 802 ha. Mình bỏ vào mình luộc, mình trộn cái đảo đều, đừng để cho bún nó bị dính nha. Bỏ nó vô mình luộc. Nhỏ vào đột rồi mình cứ trộn đều như vậy cho đến khi mà mình thấy bún nó chín là nó ok ha. Cái này là cỡ 30 phút sau đó, nó còn chưa sôi đó, mà mình phải mở lửa cao nha. Khi mà mình đổ nước vô mình phải mở cái lửa nó cao lên. Cái này nấu chắc cũng 1 tiếng, từ 1 tiếng rưỡi tới 2 tiếng á. Vì cái bò bắp này nó có gân cho nên nấu lâu hơn. Cỡ 30 phút, khi nào thấy nó sôi và nước nó có vậy nè thì bạn cứ vớt nó bỏ đi nha, vớt mấy cái bọt này bỏ đi đó. Cứ thấy nó có bọt nổi lên thì bạn cứ vớt nó, bỏ nó đi ha. Nó sôi đó thì bạn cứ vớt bỏ. Mình nấu theo cái cách của mình cho nó nhanh, chứ cái cách mà nấu chuẩn của bún bò là nó mất rất là nhiều thời gian. Ở Mỹ này nấu kiểu đó mình không có thời gian. Ok các bạn, sau 15 phút thì cái bún nó đã chín. Tại cái bún này nó bự á, cho nên mình phải luộc ít nhất cũng phải 15 phút. Nó chín rồi, giờ mình lấy ra mình xả nước lạnh ha. Ok, mình lấy ra, giờ mình xả nước lạnh ha. Xả cho nó sạch cái nước ra, nó lạnh như vậy nè. Xong rồi mình để ráo ha, mình lấy nó ra, mình để ráo ha. Đây là nồi bún bò mình nấu sau 1 tiếng á, mình cứ vớt bọt nó ra ha.
nó sôi cứ vớt thấy bọt mà mình cứ vớt nó ra, rồi cứ để vậy mà nấu cỡ 15 phút nữa ha, là 1 tiếng 15 phút. Sau 1 tiếng 20 phút ha, mình dặn lửa xuống còn 6 ha, và mình vớt cái bọt này bỏ đi ha, rồi mình sẽ thêm gia vị vào ha, vớt mấy bọt này bỏ hết đi. Cho nửa hũ cốt bún bò vào ha, cái này là cái loại này nè, bún bò nè, thì cái này là mình nấu trong vòng 5-6 tô nha. Mình sẽ cho cái cốt bún bò này vào. Sau khi mình cho nó vào là nó sẽ như vậy nè, lửa nhớ lửa 6 thôi ha, mình nấu trong vòng 40 phút nữa là tổng cộng 2 tiếng thì cái thịt bò với cái thịt bò gân này nè nó sẽ mềm ha. Vì mình không cần thêm mắm ruốc nha, tại vì trong này nó đã có gia vị, nó đã có mắm ruốc sẵn rồi. Ok, thấy cái xung quanh cái nồi á nó dơ, bạn lấy một miếng nắp kinh sạch ha, bạn chùi nó như này để cho nhìn cái nồi nó đẹp đẽ chút nha. Đó, mình cứ chùi nó sẽ sạch một chút ha, chùi nó đều xung quanh hết cho nó sạch cái nồi bún nha, nhìn nó đẹp. Rồi mình để lửa nó 6, mình nấu nó 40 phút ha, cỡ 1 tiếng 50 phút. Bạn thử lại coi nó có vừa ăn, tại trong cái gia vị này nó đã có bột nêm sẵn ha. Mình thấy nó hơi lạ thì mình sẽ cho vào đây nửa muỗng súp nhỏ muối nha, và 2 muỗng cà phê đường phèn, kể như 1 muỗng cà phê muối và 2 muỗng cà phê đường phèn. Mình sẽ dặn lửa xuống cỡ 5 ha, là 1 tiếng 50 phút á. Rồi sau đó mình sẽ cho vào đây 1 muỗng muối nha, muỗng cà phê muối á, và 2 muỗng cà phê đường phèn ha, là nó vừa với nửa muỗng gia vị. Thế và bạn để lửa riu cỡ 5 á, trong vòng 10-15 phút nữa. Thế là 2 tiếng, tổng cộng hết là 2 tiếng là thịt nó đã vừa mềm tới. Còn nếu mà bạn muốn ăn mềm hơn chút xíu nữa thì bạn sẽ cho thêm cỡ 10-15 phút nữa, là 2 tiếng 15 phút. Thế tại bò bắp nó lâu lắm. Theo mình á, thì mình thấy nước màu nó ok rồi. Còn nếu mà bạn muốn nước màu thêm thì bạn thử cái ớt màu để nó lấy thêm màu ha. Còn giờ là cái thịt là mình thấy nó vừa chín tới, nó rất là ngon, thấy không? Bạn thấy miếng thịt mình làm nó không có bị đen, mình sắc rồi mình nấu kiểu này nó vẫn ngon như thường, thấy không? Miếng thịt nó đã như thế này nè, nó vừa chín tới, rất ngon, gân rồi chín hết. Rồi. Mình sẽ ăn kèm với rau kinh giới với rau quế ha, và mình bào cái bắp cải này nè, mình bỏ vào trộn chung rồi mình rửa sạch nó nha. Sau khi mình bạn nhớ bào cái loại bào mà nó loại mỏng đó nha, thì cái bắp cải nó ngon hơn. Cái này là mình bào nửa bắp á, rồi mình bào mình trộn vào mấy cái rau sống và mình rửa sạch nó nha. Nửa cái bắp cải, một bó rau kinh giới và rau quế ha. Thì bạn bỏ gì vô cũng được, có rau gì bạn bỏ vô, nhưng mà mình thấy rau kinh giới ăn rất ngon. Cái rổ rau của mình đã xong rồi nè. Đó, cái này mình ăn với mì gói cũng ngon đó. Bạn lấy bún ra tô ha, rồi lấy plastic mình ráp nó lại ha, rồi để microwave 1 phút. Các bạn ráp lại bỏ vô microwave 1 phút, mình lấy nó ra ha. Lấy nó ra xong bạn mới múc cái nước này nè. Cái này là mình nấu trong vòng 2 tiếng ha. Thấy thịt bò mình nấu không có bị đen, nó ngon lắm. Đừng có lấy xả nha, cho nó thơm. Nước rồi.
khi bạn chưa không ăn nữa thì bạn tắt lửa đi và mua cái nồi đi nha, để không cái thịt bò nó sẽ bị mềm nha. Đây là tô bún bò Quế, mình sẽ ăn kèm với bắp cải với kinh giới và rau quế ha. Chúc các bạn xem vui vẻ, nhớ like and share để nhận những video kế tiếp. Cảm ơn các bạn.